Phù thủy tạo hit cho hàng loạt ca sĩ nữ Việt Nam, ra bài nào hit bài đó. Anh nhà ở đâu thế? Cứ thế là trong tim tôi chẳng nhớ đường về. Cứ khiến cho tôi ngày đêm phải khóc rồi cười vì nhớ một người, khiến trái tim tôi lâu nay tương tư về anh ấy. Chưa đang nắng tự dưng lại mưa, mùa đông đã đau đi chưa? Anh vì anh đang mãi mà chờ đi mà. Cà phê đang thức đắng mà em vẫn khen rằng ngon từng ngon, dù em đây chỉ để đổ mà. Em thấy nhớ xa nhà anh ơi, ngày đêm cứ loay hoay trong suy nghĩ về ai. Anh còn nhớ em không? Anh có thấy nhớ em không? Em đợi anh nhé, em chờ anh nhé. Vui thôi, đừng vui quá, con về với em. Kim đồng hồ vẫn từng nhịp tích tắc mà xa. Em đây rồi.